mình là Thùy Trang, nhân viên tại công ty cổ phần thanh toán Hưng Hà. Như các bạn cũng đã biết thì hiện nay việc tuyển dụng nhân sự đang là một trong những chủ đề được nhiều doanh nghiệp cũng như người lao động quan tâm. Video trước thì bên mình đã chia sẻ với các bạn về chủ đề thực trạng, nguyên nhân và giải pháp tuyển dụng tại Việt Nam, và một trong các giải pháp đó là việc phỏng vấn ứng viên làm sao để thu hút họ, để tuyển được những ứng viên vừa phù hợp với yêu cầu của công ty hay vừa phù hợp với văn hóa của công ty. Ngược lại, ứng viên cũng cần có những kỹ năng và thái độ như thế nào để nhà tuyển dụng lựa chọn mình thay vì các ứng viên khác. Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn về kinh nghiệm tuyển dụng và trả lời phỏng vấn qua chủ đề kinh nghiệm phỏng vấn nhà tuyển dụng và ứng viên cần thể hiện ra sao. Mời các bạn cùng theo dõi buổi phỏng vấn thực tế tại Hưng Hà nhé. Mời ứng viên tiếp theo vào phỏng vấn. Mời em ngồi. Chào em, trước hết là cảm ơn em đã nhận lời tham gia buổi phỏng vấn. Xin giới thiệu em, đây là ông Trương Văn Trắc, giám đốc công ty cổ phần thanh toán Hưng Hà. Chị Thùy Dung, trưởng phòng nhân sự. Chị Lan Nhi, trưởng phòng kinh doanh. Chị Ngọc, chuyên viên tuyển dụng, và mình thì Trang, tư vấn của phỏng vấn. Trước tiên thì cảm ơn em đã đến tham dự buổi phỏng vấn ngày hôm nay. Em có một phút để giới thiệu bản thân mình. Vâng ạ. Chào chú ạ, em chào các chị ạ. Em tên là Ngô Thị Ngọc Trâm, em sinh năm 1996 và em tốt nghiệp khoa marketing của trường Đại học Thương mại. Thời còn đi học, em bắt đầu đi làm thêm từ năm 2. Em đi làm những công việc như là bán hàng, tư vấn cho đến kinh doanh online. Khi mà đi thực tập thì em thực tập tại vị trí marketing theo yêu cầu của nhà trường, và kết thúc thời gian thực tập thì em có xin chuyển về vị trí nhân viên kinh doanh tại một công ty và trở thành nhân viên chính thức cho đến bây giờ. Vì sao em lại muốn ứng tuyển vị trí này thay cho các vị trí khác? Mục tiêu nghề nghiệp trong năm tới của em là gì? Dạ, sau quá trình học tập và làm việc thực tế thì em nhận thấy rằng em có niềm đam mê với kinh doanh và cũng có khả năng trong lĩnh vực này, cho nên là em có định hướng sẽ phát triển trong cái lĩnh vực này lâu dài. 5 năm tiếp theo thì em chia làm 2 giai đoạn. 3 năm đầu tiên thì em dự định là sẽ trau dồi kiến thức thực tế và sẽ trở thành một bestseller của công ty nếu như em có cơ hội được trở thành nhân viên chính thức của công ty. Và 2 năm tiếp theo nữa thì em sẽ phấn đấu cùng với những cái kinh nghiệm thực tế mà mình đã tích lũy được. Em muốn trở thành trưởng phòng kinh doanh. Chị muốn hỏi em một chút nhé. Em hãy chia sẻ một chút về công việc trước đây của em cũng như kinh nghiệm em tích lũy được trong thời gian đi làm thêm và trải nghiệm thực tế được không? Trong công việc của em đã đạt được thành tích nào vượt trội? Như em đã chia sẻ thì trong thời gian em đi thực tập thì em thực tập tại vị trí marketing theo yêu cầu của nhà trường trong vòng 6 tháng, và sau đó thì em xin chuyển sang vị trí nhân viên kinh doanh và em làm được tới bây giờ là được 1 năm ạ. Trong quá trình làm nhân viên kinh doanh thì em cảm thấy rằng là bản thân mình đã tích lũy được rất là nhiều những cái kiến thức thực tế, và nhất là về cái khả năng giao tiếp, ăn nói của bản thân thì em cảm thấy là mình linh hoạt hơn và nói năng lưu loát và cũng logic hơn ạ. Và tháng 8 vừa rồi thì bằng cái sự kiên trì và nỗ lực của bản thân thì em cũng có được cái thành tích nho nhỏ, đó là thành tích chuyên viên có doanh số cao nhất của công ty. Em hãy nêu quy trình sale mà hiện tại em đang thực hiện. Dạ, trong quá trình làm việc thì em làm việc chủ yếu là telesale. Đầu tiên là em tiếp nhận data khách hàng, sau đó em tư vấn, tiếp cận và tư vấn khách hàng, hỏi thăm tình hình và sau đó tư vấn sản phẩm của công ty mình sao cho phù hợp với nhu cầu của khách hàng, chốt sale và sau đó là chăm sóc khách hàng sau bán. Và ngoài data mà công ty cung cấp cho em thì để có được doanh số cao hơn thì em cũng chủ động đi tìm kiếm nguồn khách hàng từ bên ngoài. Như em vừa nói thì từ khi ra trường bắt đầu làm việc tại công ty hiện tại và cũng được 1 năm rồi, vậy lý do tại sao em lại có quyết định nghỉ việc? Dạ, tại công ty hiện tại thì em thấy là mình học hỏi được rất là nhiều những cái kinh nghiệm thực tiễn cũng như là rất là nhiều cái kỹ năng. Tuy nhiên thì sau quá trình làm việc ở đây thì em cảm thấy rằng là em không nhìn thấy được cái lộ trình thăng tiến rõ ràng của bản thân mình. Chính vì vậy là em muốn tìm kiếm cho mình một cơ hội tốt hơn ạ. Vậy thì có chính sách nào ở công ty cũ khiến em cảm thấy mình không hài lòng không? Tại công ty cũ em cảm thấy chính sách cũng như là văn hóa công ty thì đều khá là tốt ạ. Tuy nhiên thì dù là một công ty tốt đến đâu thì cũng không thể nào mà làm hài lòng được tất cả các nhân viên. Cũng giống như là một sản phẩm dù tốt như nào thì cũng không thể nào mà đáp ứng được hết nhu cầu của khách hàng. Cháu uống nước đi, cứ thoải mái nhé.
Dạ, trước khi cháu đi làm thì cháu được nghe kể khá là nhiều những câu chuyện từ bạn bè rằng là sếp khó tính rồi là chèn ép nhân viên. Cho nên là khi mới vào công ty thì cháu cũng hơi dè chừng một chút và giữ khoảng cách với sếp. Tuy nhiên thì làm việc ở đó một thời gian thì cháu cảm thấy sếp là một người là rất là chỉn chu trong công việc và nghiêm túc. Nhưng mà tuy nhiên thì ngoài giờ làm việc sếp lại rất là hòa đồng với nhân viên và chăm lo đến cái tâm tư tình cảm của nhân viên của mình ạ. Giả sử sếp của cháu sai hoặc cần sự góp ý, cháu sẽ làm thế nào? Dạ, bản thân cháu thấy sếp cháu là một người rất là giỏi, có thể là quán xuyến và xử lý công việc một lúc nhiều công việc ạ. Tuy nhiên thì con người không ai là hoàn hảo, đôi khi sếp cũng có những cái quyết định chưa được chính xác lắm. Và những lúc như vậy thì cháu lựa chọn một là góp ý nhẹ nhàng với sếp, hai là nếu mà có thể thì cháu sẽ góp ý riêng với sếp. Như vậy vừa có thể là trình bày được cái quan điểm cá nhân của bản thân mình, vừa có thể là giữ được cái sự uy nghi của sếp mà không làm ảnh hưởng đến lòng tự trọng của sếp ạ. Còn về phía đồng nghiệp có gây khó chịu khi làm việc chung không em? Trong công việc theo em thì em thích làm việc nhóm hay là độc lập? Dạ, đối với vị trí nhân viên kinh doanh của em thì là một vị trí mà có sự cạnh tranh khá là gay gắt. Tuy nhiên em cảm thấy rất là may mắn khi mà mình được làm việc với những đồng nghiệp trước đây của em. Vì từ những ngày tháng đầu tiên khi mà em bước vào công ty thì em đã nhận được sự giúp đỡ rất là nhiều từ phía các anh chị. Và dĩ nhiên là trong quá trình làm việc thì cũng không thể tránh khỏi được là có những cái bất đồng quan điểm hay là những cái sự hiểu nhầm. Tuy nhiên thì mọi người đều là hướng đến mục đích lợi ích chung của công ty và tìm cách giải quyết, cho nên là em cũng không có cảm thấy có bất kỳ cái sự khó chịu nào đối với đồng nghiệp của mình. Còn làm việc nhóm hay là làm việc độc lập thì em thấy một thứ đều có ưu nhược điểm riêng, thì tùy thuộc vào tính chất của từng công việc mà em sẽ lựa chọn cách thức làm việc khác nhau. Chị có một câu hỏi cho em nhé. Cái phương thức mà em đang làm việc thì như thế nào? Em hãy nêu một chút về điểm mạnh với điểm yếu của em trong công việc. Đối với công việc kinh doanh thì cường độ làm việc của em khá là cao, cho nên em thường lập kế hoạch cho một ngày mới trước và em ưu tiên những việc quan trọng hơn. Thì điểm mạnh điểm yếu của em thì theo như mọi người nhận xét thì em khá là năng động, hòa đồng với mọi người và nhiệt huyết trong công việc. Còn về điểm yếu thì có lẽ là em hơi thẳng tính và đôi khi là hơi cầu toàn. Theo khảo sát chung thì vị trí nhân viên kinh doanh rất là được săn đón. Thì tại sao em lại chọn một công ty chị mà không phải là một công ty khác? Và nếu được hợp tác thì em sẽ định làm ở công ty trong bao lâu? Dạ, ban đầu khi em nhìn thấy tin tuyển dụng của bên mình thì em cảm thấy rất là ấn tượng. Vì là bên công ty mình thì nhất là nhân viên thế hệ trẻ rất là nhiều và em cũng rất là thích lĩnh vực thương mại điện tử của bên mình. Và tiếp theo thì em tìm hiểu về công ty thì em cũng rất là thích văn hóa của công ty cũng như là cái lộ trình thăng tiến rõ ràng của bên mình. Và nếu có thể trở thành nhân viên chính thức của công ty thì em mong muốn được làm việc và gắn bó với công ty lâu nhất có thể. Em đánh giá khả năng chịu áp lực của bản thân như thế nào và sẽ dùng phương pháp nào để lấy lại tinh thần khi gặp áp lực? Dạ, dù bất kỳ công việc nào hay là bất kỳ công ty nào thì chắc chắn là cũng không thể tránh khỏi những lúc mà gặp áp lực trong công việc. Tuy nhiên em đánh giá cái khả năng chịu áp lực của bản thân mình khá là tốt ạ. Những lúc mà em cảm thấy là áp lực quá thì em có thể là dành chút thời gian cho bản thân mình hoặc là nói chuyện tếu với bạn bè đồng nghiệp để có thể là giải tỏa những cái căng thẳng. Em thì thường không có cái thói quen là kể nể hay là than vãn hay đem những cái việc áp lực của bản thân mình chia sẻ với mọi người, như vậy sẽ khiến cho tâm trạng của mọi người cũng cùng đi xuống và như vậy thì nó không tốt ạ. Như là em đã từng làm kinh doanh ấy, thì công việc kinh doanh thì thường phải hay đi công tác xa hay là phải làm tăng ca để gặp gỡ khách hàng chẳng hạn. Thì em với một cô gái thì em thấy thế nào? Dạ, khi đã quyết định theo lĩnh vực kinh doanh thì chắc chắn là em đã xác định được cho mình là mình không chỉ làm việc như những bạn văn phòng 8 tiếng một ngày mà mình phải cống hiến rất là nhiều về công nghiệp. Và những cái lúc mà đi công tác hay là làm tăng ca vì là đi gặp gỡ khách hàng thì chắc chắn là không thể tránh khỏi. Nhưng mà tuy nhiên em cũng đưa ra cho mình một cái nguyên tắc là mình cũng làm việc không quá 12 tiếng một ngày để có thể là đảm bảo sức khỏe cho ngày hôm sau. Khá là tốt. Vậy trong quá trình đi tìm việc như thế này thì em mong muốn điều gì? Những điều mà em mong muốn thì ra sao? Dạ, cũng như những ứng viên khác thì em mong muốn là có một môi trường hòa đồng và có thể là phát huy được hết
Và bên cạnh đó thì công ty là cũng có cái lộ trình thăng tiến rõ ràng để cho nhân viên có sự có động lực để phấn đấu tốt nhất. Và xét đến mức lương thì vì đã có cái kinh nghiệm 1 năm làm việc nhân viên kinh doanh, em cũng mong muốn là mức lương khởi điểm của em có thể đạt được là ít nhất là 10 triệu một tháng. Hiện tại thì công ty bên chị đang có 2 hình thức trả lương. Thứ một là lương cứng là 7 triệu cộng với hoa hồng. Hình thức 2 là lương cứng chỉ có 3 triệu thôi nhưng hoa hồng cao hơn. Thì nếu mà được lựa chọn thì em sẽ lựa chọn hình thức trả lương như thế nào? Dạ, đã xác định làm nhân viên kinh doanh thì em xác định rằng mức lương của mình sẽ theo hoa hồng chứ không theo lương cứng ạ. Chính vì vậy em quyết định lựa chọn mức lương thứ 2 để có một cái động lực phấn đấu tốt hơn, để có mức thu nhập tốt hơn ạ. Chị thấy em là một con người rất cầu tiến. Vậy nếu được nhận vào vị trí này thì em sẽ làm gì? Dạ, nếu được trở thành nhân viên chính thức của công ty thì chắc chắn em rất là vui và sẽ cố gắng hết mình để có thể trở thành một bestseller ạ. Mọi người có câu hỏi nào cho bạn Trâm nữa không ạ? Cháu nghĩ là chúng ta cũng đã có khá là nhiều thông tin về của bạn Trâm rồi ạ. Còn của Trâm thì sao em có câu hỏi nào cho chúng tôi không? Dạ, khi nộp hồ sơ vào công ty mình thì em đã tìm hiểu rất kỹ về công ty và những cái cơ chế như là lương thưởng hay là cơ hội thăng tiến của công ty mình thì em cảm thấy rất là phù hợp với mong muốn của bản thân, cho nên là em không có câu hỏi nào ạ. Và nếu có thể trở thành thành viên chính thức của công ty thì em sẽ cống hiến hết sức mình cho sự phát triển của công ty ạ. Cảm ơn em đã tham gia buổi phỏng vấn ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ thảo luận và thông báo kết quả phỏng vấn với em muộn nhất là trong vòng 2 hôm. Chúc em luôn thành công và tự tin như bây giờ nhé. Vâng, em cảm ơn ạ. Em sẽ chờ phản hồi từ phía công ty. Rất là hy vọng có thể trở thành thành viên của công ty em. Giờ chúng ta đưa ra ý kiến về buổi phỏng vấn hôm nay nhé. Trước hết là Dung, trưởng phòng nhân sự cho thấy thế nào? Dạ, qua buổi phỏng vấn thì cháu nghĩ mọi người đều thấy cô bé này khá là tự tin và trình bày logic đúng không ạ? Về việc định hướng khá là rõ ràng, xác định rõ lộ trình phát triển của bản thân, làm việc khá quy củ, có kế hoạch, cũng khá khéo léo. Về định hướng thì khá rõ ràng, xác định rõ lộ trình phát triển của bản thân, làm việc khá quy củ, kế hoạch, cũng khá là khéo léo và linh hoạt khi trả lời, yếu tố cần thiết khi là nhân viên kinh doanh. Còn Ngọc và Nhi thì cho thấy thế nào? Dạ, đầu tiên thì cháu thấy Trâm rất thông minh và nhạy bén trong công việc. Ngoài ra thì cháu thấy là bạn ấy có tinh thần cống hiến đối với tổ chức mình làm việc. Cháu thấy bạn ấy cũng có cách sống khoa học, cũng rất là biết giữ gìn sức khỏe của mình. Về phía cháu thì cháu thấy Trâm là một người có phong thái khá là tốt, là một người khá là tích cực, gặp chuyện không vui thì sẽ lựa chọn cái việc đấy là tạo niềm vui cho mình và mọi người, chứ không phải là khiến cho những người khác bị tụt tinh thần theo. Cháu thấy ít ai có thể làm điều này và cháu thấy khá là ấn tượng. Bác cũng đồng quan điểm với các cháu khi hỏi về công ty cũ, có vẻ bạn này cũng có một số điểm không được thỏa mãn cho lắm, nhưng cách trả lời một cách khá tích cực, thái độ tốt, tư duy khá logic và nhạy bén. Tuy là nữ nhưng lại chịu chấp nhận tăng ca và đi công tác vì sự nghiệp. Về chuyên môn khá tốt, tuy rằng vẫn chưa trả lời chính xác, nhưng bạn ấy biết cách để tăng thu nhập cho bản thân từ việc tự tìm hiểu khách hàng. Vậy chúng ta lên cho bạn ấy một cơ hội để thể hiện bản thân mình. Và như vậy là chúng ta đã cùng nhau theo dõi một buổi phỏng vấn thực tế tại Hưng Hà, một buổi phỏng vấn đầy thú vị và kịch tính, phải không ạ? Khi theo dõi buổi phỏng vấn này thì phải công nhận rằng bạn ứng viên này thật xuất sắc, khiến cho không chỉ Trang mà các nhà tuyển dụng cũng phải gật gù khen ngợi. Hy vọng rằng sau buổi phỏng vấn các bạn sẽ học hỏi được những kiến thức thực tế để chuẩn bị cho chính buổi phỏng vấn của mình trong tương lai. Các bạn hãy nhớ like và subscribe kênh YouTube Tìm Việc 365 của chúng mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video chia sẻ tiếp theo.